Một hành trình nửa vòng trái đất kéo dài từ 19 đến 24 tiếng đồng hồ rất là mệt mỏi, nhưng chỉ cần đặt chân xuống an toàn thì coi như mọi mệt mỏi dường như tan biến. Và hôm nay mình bắt đầu hành trình đó từ Los Angeles về Lido, Sài Gòn. Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình đang lái xe từ sân bay quốc tế Los Angeles, hay còn gọi là LAX, để về khu Lido, Sài Gòn thuộc quận Cam, tiểu bang California. Thì cái quãng đường từ sân bay quốc tế Los Angeles về tới quận Cam thì dài khoảng 30 đến 35 mile, tức là khoảng 50 cây số. Thì cái thời gian di chuyển này thông thường theo điều kiện thuận lợi nhất thì mất khoảng 35 phút tới 1 tiếng. Nhưng mà nếu đi vào giờ cao điểm thì có khi hơn 1 tiếng là chuyện bình thường. Thì trước khi rời cái sân bay quốc tế Los Angeles thì mình xin nói thêm một chút về sân bay này nha các bạn. Thì cái sân bay này nó bắt đầu xây dựng từ năm 1928. Thì mới đầu nó là một sân bay nhỏ để phục vụ trong cái địa phương thôi. Rồi sau Thế chiến thứ hai thì sân bay nó bắt đầu được mở rộng rất là nhanh. Thì sau đó trở thành một trong những sân bay quốc tế lớn nhất của nước Mỹ đó các bạn. Thì hiện tại thì cái sân bay LAX, mình nói tắt là LAX nha các bạn, thì LAX có diện tích hơn 3.500 hecta, tức là gần 14 cây số vuông. Nó cũng khá là rộng các bạn. Thì sân bay này nó có 9 nhà ga chính, phục vụ hàng chục hãng hàng không lớn nhỏ từ khắp nơi trên thế giới. 9 nhà ga chính nói dễ hiểu các bạn. Mình đi sân bay mình hay nghe từ terminal đó. Thì 9 nhà ga chính có nghĩa là 9 cái terminal. Thì cái sân bay LAX này nó có 9 cái terminal. Thì 9 cái terminal này nó được đánh số từ số 1 tới số 8, cộng thêm cái nhà ga quốc tế Tom Bradley nữa. Tức là cái số 9 đó là nhà ga quốc tế Tom Bradley. Có một điều thú vị là nhiều người hay nhầm tưởng gọi cái sân bay này là sân bay Tom Bradley, nhưng không phải nha các bạn. Thật ra tên chính thức của cái sân bay này nó vẫn là Los Angeles International Airport, chứ không phải là sân bay Tom Bradley nha các bạn. Tom Bradley là một trong 9 cái terminal của cái sân bay quốc tế này. Nhưng mà tại vì cái terminal nhà ga quốc tế mà Tom Bradley này nó lớn lắm, nó lớn đến độ mà người ta đọc cái tên này cho toàn bộ cái sân bay luôn nha các bạn lưu ý nha. Tức là mình nói lại là cái Tom Bradley là thực ra là tên của một cái nhà ga quốc tế lớn nằm trong sân bay, thì gọi là Tom Bradley International Terminal, chứ không phải là airport. Không phải là Tom Bradley International Airport, mà là Tom Bradley International Terminal. Thì cái nhà ga này được đặt theo tên của cái ông tên là Tom Bradley. Thì ông này là thị trưởng của cái thành phố Los Angeles trong nhiều năm. Thì ông có cái đóng góp lớn cho sự phát triển của thành phố, cũng như là đưa cái Thế vận hội năm 1984 về Los. Vì nhà ga này rất là lớn và là nơi có nhiều chuyến bay quốc tế hạ cánh, nên mà nhiều người quen miệng gọi luôn cả cái sân bay này là sân bay Tom Bradley. Nhưng mà bên trong các bạn, bên trong mỗi cái nhà ga, tức là bên trong mỗi cái terminal thì có rất là nhiều cái cổng lên máy bay, thì gọi là gate. Thì mỗi cái terminal thì có đến từ 10 đến 30 cái gate, cho nên tổng cộng toàn sân bay Los này nó có hơn là 100 cổng lên máy bay tổng cộng các bạn. Thì mỗi năm cái sân bay Los này nó có khoảng là 70 đến 80 triệu hành khách đi thông qua cái sân bay này, cho nên Los luôn luôn nằm trong top những cái sân bay mà bận rộn nhất thế giới. Thì một cái lý do khiến cho sân bay này đông như vậy là do cái vị trí của nó các bạn. Vì sao các bạn biết không? Los Angeles là trung tâm về kinh tế nè, du lịch, giải trí, đặc biệt là cái ngành điện ảnh Hollywood như các bạn đã biết đó. Thì ngoài ra nó còn là cái cửa ngõ để kết nối giữa Mỹ với lại châu Á,
cho nên cái lượng chuyến bay quốc tế qua cái sân bay này rất là lớn. Riêng cái dự án mà nâng cấp cái sân bay trong những năm gần đây thì nó tốn hết 14 tỷ đô. Thì hiện tại cái sân bay vẫn đang tiếp tục được cải tạo, đặc biệt là để người ta chuẩn bị cho cái Thế vận hội Olympic Games Los Angeles năm 2028 đó các bạn. Khi mình vừa ra khỏi sân bay đó các bạn, thì mình chạy qua một đoạn giống như cái hầm các bạn, nhưng mà thật ra ở đây là cái đường chui thôi chứ không phải là cái hầm. Thì người ta làm nhiều tầng như vậy để mà chiếc xe không có giao cắt với nhau các bạn. Tức là ở trên nó có một con đường khác thì mình chung qua cái hầm. Thì cái hầm này nó không phải là cái hầm đào qua núi gì đâu các bạn ha. Cái hầm này á, là nó giống như con đường chạy bên dưới, bên trên nó có cái đường. Thì người ta làm như vậy á, thì đường nó sẽ không bị giao cắt với nhau, cho nên nó không bị kẹt xe. Tức là mình nói theo tiếng Việt mình đúng từ á, nó gọi là hầm chui á các bạn. Là tiếng Anh nó là underpass đó. Sau khi mình ra khỏi hầm chui á, là cái đường đầu tiên, cao tốc đầu tiên mình đi á, là cao tốc 105. Cao tốc 105 này nó chạy tới hướng đông tây, nối khu vực gần sân bay với các tuyến lớn. Thì cao tốc này á, nó xây dựng xong vào năm 1993 và là từng là một trong những dự án tốn kém nhất thời điểm đó. Khi mình chạy gần cái khu vực sân bay các bạn, mình chạy ngang á, thì mình thấy một cái tòa nhà lớn nó có chữ Boeing á. Thì đây là cái cơ sở của một trong những cái công ty hàng không vũ trụ lớn nhất thế giới. Thì hãng Boeing á, là cái hãng sản xuất máy bay nổi tiếng thế giới ở Mỹ, các bạn biết đó. Thì nó chuyên sản xuất các dòng máy bay thương mại như là 737 nè, 747, 777, 787 vân vân. Thì ngoài ra thì họ còn làm cái máy bay quân sự, vệ tinh cũng như công nghệ không gian. Thì cái khu vực gần Lux này đó các bạn, có nhiều cái văn phòng cũng như trung tâm hoạt động của cái hãng Boeing này lắm. Vì Los Angeles là một trong những cái nôi của ngành hàng không vũ trụ Mỹ. Chạy ngang thấy chữ Boeing là các bạn biết gần sân bay là nha. Toàn là mấy công ty liên quan đến cái hàng không vũ trụ máy bay. Thì tới cái đoạn này đó các bạn, thì bắt đầu mình hồi nãy giờ mình đi cao tốc 105, thì bây giờ mình bắt đầu chuẩn bị nhập vào làn của đường cao tốc 405 để mình về hướng đi đô Sài Gòn các bạn. Thì cái cao tốc ở Los Angeles giống như mạng nhện, chồng chéo lên nhau, đi quen thì dễ, chứ mình đi mới dễ bị lạc lắm các bạn. Thì hiện tại thì mình đang chạy lên cái cao tốc 405. Thì đây là một trong những cái tuyến đường đông xe nhất ở Nam California. Cái cao tốc 405 này đó các bạn, thì nó được xây dựng vào năm 1950 và nó đã hoàn thiện vào thập niên năm 1960. Trước mặt mình có một cái hầm chui nữa các bạn. Rồi bắt đầu mình vô hầm chui. Thì cái hầm chui này cũng khá là ngắn các bạn. Thì cái con đường mình đang đi đó các bạn là cái con đường để dẫn ra cao tốc 405 nha các bạn. Thì
cái chỗ này á, mình coi chừng chạy nhầm rồi nha các bạn. Mình phải chạy 2 lane bên trái nha, chứ không có chạy cái lane trong cùng bên phải là đi ra một con đường khác nữa nha. Nó không ra 405 được. Các bạn phải lưu ý, nhất là những người mới chạy lần đầu á, dễ bị lạc lắm. Thì hiện tại mình bắt đầu ra 405 rồi các bạn. Cao tốc 405. Khi mà chạy trên cao tốc ở Mỹ các bạn phải lưu ý kỹ cái bảng exit nha. Exit này nè, là cái thoát xuống cái đường khác đó. Thì mình lỡ chạy qua một cái á, là có khi mất thêm cả chục phút để quay lại đó nha. Các bạn phải để ý kỹ những cái đường exit này nè. Mình còn nhớ các bạn, hồi xưa lần đầu mình chạy cao tốc đó, mình cũng hay chạy exit lộn lắm các bạn. Thì mình nhìn như Google Maps á, thì nó nói là sắp tới á, là mình chạy sát vô cái lane phải để mình quẹo phải, nhưng mà thực ra không phải vậy các bạn. Mình tưởng đâu vậy, mình chạy sát vô cái lane phải rồi một chút cái nó dẫn xuống cái exit luôn, chứ không phải là mình chạy thẳng một chút nữa là mình quẹo phải. Rất là dễ bị nhầm, nhất là những người mới á. Hồi xưa mình cũng từng bị vậy, thì bây giờ quen rồi thì nó không còn bị exit lộn nữa. Nếu mà các bạn có người thân hoặc người quen hoặc bạn bè của mình đã sống ở Mỹ, hoặc mà nói chính xác hơn là sống ở khu Lido Sài Gòn, quận Cam á, ở những cái thành phố như là Westminster nè, Garden Road, Santa Ana, Fountain Valley, thì khi mà từ Việt Nam trở lại Mỹ á, thì cũng sẽ đi con đường giống y hệt như mà mình đi hồi nãy giờ nha các bạn, y hệt vậy đó. Thì cũng là bắt đầu từ sân bay rồi ra 110, cao tốc 110, sau đó thì chuyển sang cao tốc 405, và cuối cùng là chuyển sang cao tốc số 22 để về lại Lido Sài Gòn nha các bạn. Ở Mỹ á các bạn, ở trên cao tốc á, nó có một cái lane rất là đặc biệt. Đó là cái lane carpool, hay còn gọi là lane SOV, SOV lane. Tức là cái làn này nó để dành cho xe chở từ 2 người trở lên. Thì nó thường thiết kế nằm bên trái ở trong cùng. Thì mục đích của nó là nó khuyến khích người ta đi chung xe để mà giảm thiểu kẹt xe, cũng như giảm thiểu ô nhiễm môi trường đó. Tức là thay vì mình đi 2 người đi 2 xe, hoặc là 5 người đi 5 xe, thì bây giờ 2 người hoặc 5 người đi cùng trên một chiếc xe. Thì như vậy nó giảm thiểu được số lượng xe tham gia lưu thông trên đường, cho nên nó giảm kẹt xe. Thì đương nhiên là nó dẫn đến giảm ô nhiễm môi trường. Thì mục đích của người ta là như vậy, cho nên người ta khuyến khích mình đi 2 người trở lên thì sẽ được ưu tiên chạy trong một cái lane riêng đó. Thì cái lane riêng này đương nhiên là phải chạy nhanh hơn những cái lane thường rồi. Còn trường hợp mà mình chạy sai đó nha các bạn, mình chạy có một người á, mà mình đi vô cái lane carpool này á, thì mình có thể là bị phạt nặng lắm nha các bạn. Bị phạt tới 490 đô trở lên nha các bạn. Nếu mà chạy sai á, mình đi có một mình mà mình chạy vô cái lane SOV này đó, lane carpool này đó, thì mình bị phạt 490 đô trở lên.
Khi mình nói về đường cao tốc ở Mỹ các bạn, thì mình không thể không nói đến cái hệ thống làn xe các bạn, tức là lane á. Thì đầu tiên đó là cái làn thường. Thì cái làn thường này á là nó miễn phí, ai cũng có thể chạy được cái đó hết, không có tốn tiền. Thì đó là mình gọi là làn thường. Còn kế đến đó là cái làn carpool. Giống như hồi nãy giờ mình nói á, làn đó nó dành cho xe có 2 người trở lên, nằm bên trái đường cùng, mình nói rồi đó. Thì nếu chạy sai á thì mức phạt là 490 đô trở lên. Còn ngoài hai cái lane nó ra đó, lane thường với lại lane carpool ra đó, thì còn có cái lane express lane hay là fast track. Thì cái làn này á là làn chạy nhanh mà có thu phí. Thì muốn đi nhanh hơn á thì mình phải trả tiền để mình đi lane này. Nếu mình không có dội gì hết thì mình đi lane thường, không có tốn phí. Thì một điều rất là Mỹ á, tức là nó công bằng lắm các bạn, là mình có quyền lựa chọn để mình đi. Nếu mình tiết kiệm thời gian, mình muốn tiết kiệm thời gian hay là mình muốn tiết kiệm tiền đó. Nếu mình tiết kiệm thời gian á thì mình đóng phí để mình đi vô cái lane nhanh. Còn mình tiết kiệm tiền, mình không có muốn tốn tiền thì mình đi lane thường, vậy thôi. Rồi ngoài ra thì còn một cái làn rất là quan trọng, đó là làn dừng khẩn cấp đó các bạn. Làn dừng khẩn cấp này thì nó thiết kế nằm bên phải. Thì cái làn này á không dành để chạy xe dưới đó, mà để dùng để dành cho xe hư, xe bị sự cố hoặc là xe cứu hộ, thì người ta sử dụng những cái làn đó. Nếu mà bạn chạy vào trong đây á, để né kẹt xe đó, thì mức phạt có thể lên đến 400 tới 1.000 đô, tức là từ 400 tới 1.000 đô đó. Người ta thiết kế cái lane này là làn dừng khẩn cấp đó, nằm trong cùng bên phải. Thì làn này không dành để chạy xe, mà để dành cho xe có sự cố đậu trong đó. Vi phạm thì bị phạt từ 400 đến 1.000 đô. Thì cảnh sát á, thường dừng ngay cái làn đó để mà quan sát, nên nếu thành gia giao thông mà vi phạm thì dễ bị họ phát hiện lắm. Nhưng mà thực tế á, các bạn, mình chạy nhiều lần cao tốc không bao giờ thấy ai chạy vô cái lane dừng khẩn cấp các bạn, không bao giờ thấy. Cảnh sát cũng không có cơ hội nào phạt cho bất kỳ tài xế nào, tại đâu có ai chạy vô đó đâu phạt. Ngoài ra các bạn, trên đường cao tốc á, thì nó có một cái làn gọi là làn thu phí express lane hoặc là fast track. Thì nếu mà bạn muốn đi nhanh hơn á, không có muốn bị kẹt xe á, thì bạn có thể đi vào lane này, nhưng mà bạn phải trả tiền. Và xe bạn phải gắn cái thiết bị fast track để mà hệ thống nó tự trừ phí cho các bạn. Điều mình thấy khá là thú vị về cách vận hành rất là công bằng các bạn. Bạn muốn tiết kiệm thời gian á, thì bạn phải trả tiền. Bạn không có dội, bạn không có nôn nóng để mà là đi nhanh, thì bạn đi vô lane thường thì bạn sẽ không tốn phí. Ở trên đường cao tốc ở Mỹ các bạn, thì mình rất là thường xuyên hay gặp những chiếc xe tải lớn, giống như cái con xe tải bên phải mình đó các bạn. Thì người ta gọi xe tải này á, là xe 18 bánh. Sở dĩ mà người ta gọi như vậy á, là vì cái phần đầu kéo nó có 10 bánh, cái phần rơ móc phía sau thì nó có 8 bánh, thì tổng cộng là 18 bánh, cho nên người ta gọi là xe 18 bánh. Những chiếc xe này á các bạn, nó chuyên chở hàng hóa đường dài, thì nó vận chuyển thực phẩm là hàng tiêu dùng, vật liệu giữa các tiểu bang trên khắp nước Mỹ luôn. Thì ở tiểu bang California đó, thì chiếc xe tải lớn á, nó thường xuyên phải chạy ở các làn bên phải nè. Cái tốc độ của nó cũng bị giới hạn thấp hơn các xe con để đảm bảo tính an toàn. Nhìn thì nó chậm như vậy đó, nhưng mà những chiếc xe tải 18 bánh này đóng một cái vai trò rất là lớn. Có thể nói là phần lớn các hàng hóa trong cái đời sống hàng ngày á, của chúng ta đều từng đi qua những chiếc xe tải như thế này nè. Đó, các bạn thấy không? Có một chiếc xe bán tải màu trắng đó các bạn, kéo cái remote chở lên một chiếc xe ở trên nữa, các bạn thấy không?
Thì ở Mỹ thì xe bán tải này nó được phép kéo rơ moóc nha các bạn, không có bị cảnh sát phạt. Thì bây giờ mình trở lại chiếc xe tải 18 bánh nha các bạn. Tại vì nãy đang nói chuyện xe tải 18 bánh mà mình thấy con xe bán tải nó kéo cái rơ moóc á, cho nên mình muốn nói cho các bạn biết. Thì bây giờ mình trở lại chiếc xe 18 bánh nha. Nhìn chiếc xe nó vậy thôi á, nhưng mà phía sau có thể chở cả một siêu thị nhỏ ở trong đó các bạn. Trên cái cao tốc ở tiểu bang Cali á các bạn, thì những chiếc xe tải lớn như xe tải 18 bánh này nè, nó không có được chạy giống như xe con của mình chạy đâu nha. Thứ nhất á, là nó bị giới hạn tốc độ. Xe tải á, thì thường bị giới hạn khoảng 55 mai 1 giờ. Trong khi xe con á, mình có thể chạy từ 65 tới 70 mile 1 giờ. Nên bạn sẽ thấy chiếc xe tải thường chạy chậm hơn xe con một chút. Thứ hai nữa là xe tải lớn này nè phải chạy cái làn bên phải. Ở tiểu bang California thì xe tải bắt buộc phải đi ở các làn bên phải, không được chạy vô cái làn bên trái, đặc biệt là các làn nhanh hoặc là cái làn carpool. Thứ ba là hạn chế chuyển làn. Thì xe tải thì không được chuyển làn liên tục như xe con, vì kích thước nó quá lớn và điểm mù cũng rất là nhiều luôn. Nếu mà chen lên quá nhiều làn liên tục như xe con thì nó sẽ gây ra tai nạn. Thứ tư á, là cái khoảng cách an toàn. Chiếc xe tải này nó phải giữ cái khoảng cách rất là xa với các xe phía trước, vì cái quãng đường phanh thắng của cái xe 18 bánh này nó phải có đủ độ dài hơn rất nhiều so với bình thường. Cái thứ năm nữa đó là kiểm tra và cái trạm cân weigh station. Thì chiếc xe tải phải dừng ở các cái trạm cân trên đường các bạn, để kiểm tra trọng lượng, nói chung là kiểm tra tải trọng của nó đó, để đảm bảo là cái xe này không có chở quá tải nha các bạn. Thứ sáu á, là cái giờ lái xe đó. Thì tài xế xe tải lớn này nè không được lái xe liên tục quá là lâu. Thì quy định rất là rõ là lái tối đa khoảng 11 tiếng một ngày thôi, sau đó thì bắt buộc phải nghỉ. Nhìn chiếc xe tải chạy chậm vậy thôi nha các bạn, nhưng mà luật dành cho nó rất là chặt luôn đó. Chỉ cần sơ suất một sức nhỏ thôi là rất là nguy hiểm. Từ Mỹ về Việt Nam á các bạn, gần như là nửa vòng trái đất. Tính ra mỗi lần về cũng không có hề đơn giản chút nào các bạn. Từ nhà của mình ra sân bay Los Angeles thì mất khoảng 1 tiếng đồng hồ. Rồi mình phải có mặt ở sân bay trước 3 tiếng đồng hồ trước khi lên máy bay nữa. Sau đó là một chuyến bay dài nhất 13 tiếng liên tục ngồi trên máy bay. Đây là cái đoạn mà mình thấy ngán nhất, vì nó dài gần vô tận. Mình ngồi mình hết ngủ, rồi nhiều khi ngủ không được, ăn thì cũng không có quen thức ăn, rồi mệt mỏi lắm các bạn. 13 tiếng mà các bạn ngồi một chỗ liên tục, cảm thấy nó dài như vô tận. Rồi bay xong 13 tiếng này chưa có xong đâu các bạn, còn phải quá cảnh nữa. Thí dụ như mình đi quá cảnh ở Đài Loan đi, thì phải chờ quá cảnh ít nhất cũng 2 tiếng nữa, rồi mới bay tiếp về Việt Nam thêm 3 tiếng nữa. Khi mà đáp xuống sân bay rồi vẫn chưa được về tới nhà đâu, còn phải chờ làm thủ tục hành lý, có lúc cao điểm hơn cả tiếng đồng hồ, khi 2 tiếng đồng hồ mới xong, mới ra lấy được hành lý để mà ra tới taxi. Thì ra tới ngoài bắt taxi về nhà. Nếu mà mọi người mà ở Sài Gòn thì cho mình tính tổng cộng là về 1 tiếng đi. Còn các bạn khác các người khác ở tỉnh thì còn lâu hơn nữa. Tính sơ sơ thôi, mình tính sơ sơ thôi các bạn.
từ Lắc về tới Sài Gòn thì mất 24 tiếng. Tức là mình ở Sài Gòn á, chứ ở tỉnh còn hơn nữa. Phải nói là đây là một cái hành trình dài, quá dài và mệt dữ lắm luôn. Nhưng mà nói vậy thôi chứ về tới nhà thì cũng vẫn đáng các bạn. Mệt thì nó cũng tan biến đi mất. Ở trước mặt mình bên tay phải đó các bạn thấy chiếc xe 18 bánh, các bạn thấy không? Xe ở đây nó rất là lớn, dài nè, chở hàng nè. Nhưng mà thường các bạn, thường nha, thường là chỉ có một ông tài xế thôi. Tới chỗ này các bạn, bên trái đó mình vẽ mũi tên đỏ đó, là làn thu phí đó. Bên trong cái cọc tiêu đó là mình phải trả tiền, mình chạy lên đó mình phải đóng tiền. Còn cái lên bên ngoài là làn thường, chạy được miễn phí, không có đóng tiền các bạn. Dĩ nhiên là các bạn phải có cái thiết bị gọi là fast track đó, để cái hệ thống nó tự động trừ tiền khi các bạn chạy vô cái lane nhanh. Khi mình chạy tới đoạn này mình lưu ý coi chừng chạy lộn lane đó các bạn. Mình không có chạy 405 nữa mà mình phải vô cái lane 22, đi cao tốc 22 để vô Lido Sài Gòn nha các bạn, coi chừng nhầm. Một khi mình đã vô cao tốc 22 rồi đó các bạn, thì coi như là mình gần tới Lido Sài Gòn rồi đó. Thì Lido Sài Gòn thì coi như mình đi dần theo, tức là mình đi dần xuống cái phía nam hướng về quận Cam đó các bạn. Thì Lido Sài Gòn nằm chủ yếu ở hai thành phố là Westminster và Garden Road. Thì đây được xem là khu Lido Sài Gòn lớn nhất ở bên ngoài nước Việt Nam. Thì khi mà đến gần khu vực này á, thì nếu bạn để ý á, thì bạn sẽ thấy cái bảng Exit nó ghi là Lido Sài Gòn. Thì đây là một điều rất là đặc biệt, bởi vì không phải cộng đồng nào cũng có cái tên riêng trên cái bảng chỉ đường trên cao tốc.
Cái tấm bảng này được công nhận vào năm 2013 đó các bạn, thì để ghi nhận sự đóng góp của cái cộng đồng người Việt tại nơi đây. Thì càng đi về phía quận Cam thì cái cảnh quan nó bắt đầu thay đổi, ít đông đúc hơn ở trên Los Angeles, về cảm giác đương nhiên nó sẽ dễ chịu hơn. Nếu bạn đã từng đi trên cung đường này rồi thì hãy chia sẻ trải nghiệm của bạn nha. Còn nếu bạn chưa đi thì hy vọng video này sẽ giúp cho bạn hình dung rõ hơn về hành trình này. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Đừng quên đăng ký kênh Đại An Đó Đây để xem thêm nhiều hành trình thú vị nữa nhé. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.